thư biểu mô này, lymphome này, u thần kinh nội tiết. Lorsqu'on sort d'une découverte finalement sporadique, isolée, il y a des facteurs de risque et des terrains qui doivent vous alerter. C'est pour l'adénocarcinome tous les contextes génétiques de polypose. Đối với ung thư biểu mô ấy, thì về gen học chúng ta thường hay gặp những cái ở trên bệnh cảnh bệnh nhân có đa polyp. C'est pour les tumeurs endocrines, toutes les polyendocrinopathies, les NEM. Và có thể gặp những trường hợp mà thể thần kinh nội tiết NEM. Bien que vous n'en ayez pas chez vous, pour la maladie de Crohn, c'est l'adénocarcinome. Ung thư biểu mô ruột non cũng có thể gặp mắc phải, không phải do gen, đấy là bệnh Crohn. Et la maladie cœliaque, c'est le lymphome. Còn bệnh celiac, nghĩa là cái maladie celiac, không biết bệnh gì không? Comment explorer la... Tổn thương màng tính của cái niêm mạc của ruột non do những cái bệnh nhân phản ứng với những cái maladie cœliaque, c'est l'intolérance au gluten. Do cơ thể bệnh nhân không dung nạp gluten. Gluten là nó nằm trong ngũ cốc. Bệnh nhân cứ ăn ngũ cốc thì nó sẽ gây ra dị ứng niêm mạc, nó sẽ làm đau ngực tính niêm mạc, là tổn thương niêm mạc mãn tính. Tổn thương niêm mạc mãn tính thì nó sẽ thâm nhiễm lymphoma mãn tính, gây ra ung thư, gây ra lymphoma ruột. La maladie cœliaque, c'est lymphome, également adénocarcinome. Vậy thì những cái bệnh nhân này thì nguy cơ cao của nó là lymphome và cũng có thể là ung thư biểu mô. Pour explorer au mieux l'intestin grêle, il faut faire ce qu'on appelle un entéroscanner, parfois une entéro-IRM. Il faut surtout pouvoir distendre les anses pour voir la paroi correctement. Về chuẩn đoán, chúng ta chụp enteroscanner hoặc là chụp ruột non mà trên các lớp vi tính của ruột non trên cổng từ. À quoi il va falloir penser lorsque vous allez trouver une tumeur de l'intestin grêle? C'est pareil, c'est que le traitement normalement va être la chirurgie. La chirurgie de la tumeur, mais surtout des ganglions qui vont avec. Et lorsque vous avez un morceau d'intestin grêle, eh bien vous voyez que les territoires des ganglions, si vous voulez enlever un ganglion très haut, vous allez souvent être amené à enlever une partie beaucoup plus importante d'intestin par rapport à la tumeur d'origine. Về phẫu thuật chúng ta thấy là một cái tổn thương u thì nó là khu trú, nhưng mà cắt thường rộng bởi vì là cái hạt di căn đến cái rễ của cái mạc treo, mà rễ mạc treo lại liên quan đến rất nhiều quanh ruột. Ta đấy là phẫu thuật một cái u ruột non thì chúng ta sẽ phải cắt rất nhiều ruột. Et si vous avez des adénopathies très hautes, eh bien, il risque de ne pas pouvoir être opéré parce qu'on ne pourra pas enlever ces ganglions ou alors il faudrait enlever tout l'intestin. Nếu hạch nằm ở ngay gốc rễ mạc treo mạch thân tạng thì khả năng phẫu thuật là cắt bỏ toàn bộ ruột. Trường hợp đấy nó liên quan đến sự sống bệnh nhân. Et la chirurgie en général, si c'est duodénal, ça va être une duodénopancréatectomie céphalique. Si c'est le jéjunum, c'est une résection segmentaire. Et si c'est l'iléon, c'est souvent le côlon droit et l'iléon qui vont être enlevés. Nói chung là chúng ta cắt rất rộng vào cái vị trí nó liên quan đến rễ mạc treo, thậm chí là chúng ta cắt cả ruột non với cả rửa đại tràng cũng phải. Le problème des tumeurs, et ce principal problème, on va le retrouver dans l'adénocarcinome, c'est que les symptômes ne sont pas spécifiques et que le diagnostic est souvent tardif et qu'à ce moment-là, le patient est souvent à un stade 3 ou 4. Vấn đề với một cái ung thư biểu mô ruột non rất là tồi, bởi vì là thường
không rõ triệu chứng lâm sàng, và khi phát hiện được thì giai đoạn muộn, giai đoạn 3 và 4. Comment le détecter? On retrouve, comme tous les adénocarcinomes, finalement, cet aspect d'épaississement de parois, un peu fibreux, se rehaussant progressivement et se manifestant en général par une sténose. Về phát hiện của cái ung thư ruột non thì chúng ta phát hiện là của tổn thương dày thành, ngấm thuốc dạng sơ và gây nhầm lòng. Et donc, notre problème va être de savoir si, dans ces stades évolués, on peut encore opérer ou pas le patient, ou s'il existe déjà une atteinte péritonéale, ou comme ici, vous voyez, sur cette grosse lésion, une atteinte de la paroi déjà. Về mặt hình ảnh, chúng ta xem là cái bilan của cái tổn thương xâm lấn có mổ được. Trong trường hợp này chúng ta nhìn thấy là cái ung thư đã xâm lấn vào phúc mạc, vào cái thành bụng. Et c'est un cancer de mauvais pronostic car il y a assez peu de chimiothérapie active qui marche. Trong trường hợp này chúng ta điều trị bằng hóa trị liệu. Tuy nhiên là rất chậm. Finalement, on peut espérer opérer les patients dans près de 50% des cas. Khi phát hiện được thì có khoảng được 40-65% bệnh nhân có thể cắt bỏ được. Mais très souvent, on se retrouve déjà avec des stades, avec des ganglions et une carcinose péritonéale, comme vous avez ici. Đôi khi thì chúng ta phát hiện muộn, ví dụ như một cái ung thư ruột đã di căn hạch và thâm nhiễm vào phúc mạc. Ou tous ces petits nodules de carcinose que vous avez là, ou là. Đấy, hình ảnh của một cái di căn phúc mạc thể nốt lan tỏa trong cái phúc mạc, cái nốt ngấm thuốc giải rác trong phúc mạc mặt đối. Comme je vous le disais, il existe un certain nombre de facteurs qui prédisposent à cet adénocarcinome de l'intestin grêle. Et il faudra y penser chez un patient qui a cette maladie cœliaque ou ces polyposes, comme vous avez ici. Nếu nghĩ đến bệnh cảnh bệnh nhân một cái ung thư ruột non thì thường yếu tố thuận lợi nguy cơ đấy là bệnh nhân bị bệnh celiac. Thứ hai là bệnh cảnh polyp, đa polyp ruột. Il est très difficile de suivre et de dépister chez ces patients. Regardez par exemple ici ce patient qui a une polypose avec tous ces polypes ici au niveau de l'estomac, de l'intestin grêle ou du côlon. Et le dépistage systématique est très compliqué. Hình ảnh cắt lớp vi tính cho chúng ta nhìn thấy rất nhiều polyp ở dạ dày, ruột non, đại tràng. Rất khó để phân biệt được polyp nào là gây ung thư. Un type très particulier et intéressant, ce sont les tumeurs endocrines de l'intestin grêle, et notamment ce qu'on appelle la tumeur à sérotonine. U thần kinh nội tiết ở ruột non là người ta có gọi riêng là u tiết serotonin. Le diagnostic est très souvent fortuit sur les scanners. Thông thường là phát hiện tình cờ trên chụp mà cắt lớp vi tính. Pourquoi? Parce que ce sont des lésions qui sont de petite taille. En général, elles font 1 à 2 cm. Bởi vì những cái tổn thương này là kích thước nhỏ, từ 1 đến 2 cm. Voilà l'aspect typique que vous devez retenir. Un petit nodule asymétrique et qui rétracte la paroi. Dấu hiệu đặc trưng của một cái u thần kinh nội tiết ở ống tiêu hóa ở ruột non này có là dạng nốt này, ngấm thuốc này, và đặc biệt là có co kéo cái thành ruột. Vous voyez un autre exemple juste ici d'une autre petite lésion. Et lorsque vous tombez sur une lésion comme ça, asymétrique, un peu hypervasculaire et qui rétracte, tout de suite, c'est le premier diagnostic que vous devez évoquer. Thứ nhất là gì? Tổn thương khu trú, ngấm thuốc. Hai là ngấm thuốc, ba là co kéo.
vous pouvez en avoir de multiples aussi sur l'intestin grêle. Voilà la principale ici. Et vous voyez qu'au-dessus, vous avez plein de petits nodules hypervasculaires. Voilà un autre exemple d'une lésion avec une autre un peu au-dessus. Cũng có thể gặp nhiều nốt mà chúng ta thấy nhiều tổn thương trên tổn tiết ở ruột, và chúng ta nhìn thấy có những cái nốt to trên ngoài ra ngày thứ hai chúng ta có thể là hai vị trí của ung thư tổn thương. Et la plupart du temps, ce n'est pas la tumeur elle-même qui va être la première chose que vous verrez chez ces patients. Ce que vous verrez et ce qui va vous attirer en premier, c'est la présence d'un complexe ganglionnaire au-dessus. Và dấu hiệu gợi ý thứ hai là có hạch ở phía trên của cái u thần kinh nội tiết. Et lorsque vous faites un scanner abdominal, même si parfois c'est pour une découverte fortuite, si vous tombez sur ce type de lésion dans le mésentère, avec un aspect ganglionnaire, mal limité, un peu rétractile, comme ça, autour d'un axe vasculaire, dites-vous que peut-être c'est le ganglion qui va avec une lésion endocrine. Et à ce moment-là, il faudra être très attentif pour aller chercher dans le territoire correspondant le petit nodule dans la paroi. Dấu hiệu co kéo cái mặt treo ấy, chúng ta thấy là cái hạch, cái tổn thương một cái khối dạng hạch ở vùng mặt treo, chúng ta thấy bờ không rõ lan tỏa và các quai ruột nó tụ lại trong cái rễ mạch mặt treo, thì chúng ta phải chú ý phía dưới của tổn thương đấy, tổn thương nốt ở trong phần. En fait, ce que vous avez ici, c'est un mélange de ganglions, de tissus fibreux, de rétraction qui est lié à la sécrétion de la lésion correspondante, qui va rétracter le mésentère et qui va également thromboser les vaisseaux. Tổn thương dạng hạch mặt treo này, ngấm thuốc này, sơ ngấm thuốc này, co kéo các quai ruột này, chúng ta nhìn thấy cần phải và đôi khi là chúng ta nhìn thấy là nó co kéo gây ra tắc mạch, cái nhồi máu huyết khối, cái mạch máu đi kèm với cảnh nó. Voilà un autre exemple typique. Regardez cet aspect un peu en étoile ici avec des prolongements. Đấy, hình ảnh của Ou ici beaucoup plus gros, vous voyez. Hình cảnh nốt mà ngấm thuốc dạng sơ, thâm nhiễm và co kéo các rễ mạc treo xung quanh. Et parfois même, vous pouvez avoir des petites calcifications. Voilà ici le même patient. Vous voyez un petit peu plus loin ce nodule. Et regardez, en fait, la lésion, elle est là. Và chúng ta sẽ nhìn xa cái tổn thương co kéo của rễ mạc treo đấy là tổn thương của u thần kinh nội tiết ở trong thành ruột, và bên cạnh nó cái tổn thương co kéo đấy có cái điểm vôi hóa. Et qu'est-ce qui va faire tout le danger chez les patients? C'est pas la lésion elle-même, mais en fait c'est ce complexe ganglionnaire qui va progressivement thromboser les vaisseaux. Et vous voyez ici que vous avez une ischémie de l'anse digestive correspondante qui va pouvoir finir par se perforer, se nécroser. Thế hậu quả của cái tổn thương này là gì? Cái tổn thương dạng hạch mặt treo gây co kéo này, nó sẽ làm cho huyết khối cái mạch máu, huyết khối mạch máu sẽ đặt, nếu huyết khối mạch máu tĩnh mạch thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái nhồi máu mặt treo, nên là sẽ nhồi máu thành ruột. Chúng ta nhìn thấy cái thành ruột bao xung quanh nó ngấm thuốc kém so với cái thành ruột ở phía dưới, bên đối diện không? Đấy, chúng ta thấy đây trường hợp này là cái nhồi máu mặt treo, nghĩa là gây ra thiếu máu ruột, nguy cơ gây thủng ruột. Ces ganglions vont pouvoir soit être proches de la lésion, soit être plus haut le long de l'axe mésentérique. Et leur position et leur possibilité de résection avec la tumeur vont faire le pronostic de la tumeur endocrine. Cái hạch thần kinh nội tiết nó sẽ có thể nằm dọc theo mặt treo, và cái
nằm càng xa với ruột, càng gần với rễ mạc treo thì cái cơ hội cắt bỏ càng giảm, nên là càng cắt rộng. Lorsque vous avez un ganglion ici, on peut imaginer enlever ça. Si vous avez un ganglion ici, il faudra enlever ça. Par contre, lorsque plus haut, vous êtes à ce niveau-là, il faudra enlever tout ça. Et par contre, lorsque vous arrivez ici, c'est-à-dire dans cette région-là, la chirurgie n'est plus possible. Tổn thương càng gần cái hạch và co kéo mạc treo đấy, càng gần qua ruột thì cắt ruột càng khu trú. Nếu mà nó ở cái rễ mạc treo thì chứ ở giai đoạn 4 kìa thì không có khả năng cắt bỏ. Et donc, ce sont des éléments qu'il faudra préciser à votre chirurgien, car l'importance de la chirurgie sera tout à fait différente en fonction de la position des ganglions. Vai trò hình ảnh chúng ta xác định cái vị trí của cái hạch co kéo của cái u thần kinh nội tiết đấy, giúp chúng ta đánh giá khả năng cắt bỏ. Regardez par exemple ici ce complexe ganglionnaire, une petite lésion qui doit être située quelque part, même si on ne la voit pas forcément. Regardez l'axe portal veineux, la disparition de l'axe veineux mésentérique supérieur. Si vous faites des reconstructions sur votre scanner, regardez l'aspect des artères qui sont englobées ici par notre masse et ici les veines. Ici sur les oui. Cái hình ảnh một cái hạch mạc treo co kéo và ở phía xa là có thể là u thần kinh nội tiết nó nằm ở thành ruột nào đó mà chúng ta không nhìn thấy được. Cái hình ảnh lớp cắt khác chúng ta thấy cái hạch mạc treo này, hạch co kéo mạc treo này nó nằm tưởng như bao quanh cái dãy mạc treo và của động mạch cũng như là của tĩnh mạch mạc treo. Hình ảnh nhận hình mạch máu và chúng ta thấy là cái hạch đấy nằm bao quanh cái phần của cái mạch, mà biểu hiện của cái mạch đấy nó hẹp không đều ở phía bên phải. Donc ici, si l'on devait opérer le patient, vous voyez qu'il faudrait couper ici, et donc cela représente une amputation trop importante. Possible ou pas? Trong trường hợp này thì cái vùng vòng tròn đấy là phải cắt bỏ toàn bộ và cái cuống mạch mạc treo này. Trong trường hợp này không thể cắt toàn bộ ruột non cũng như là giảm phải. Voilà pour vous illustrer un patient découverte fortuite, une principale lésion. Đây là một trường hợp mà phát hiện tình cờ trên cái chụp các lớp vi tính, chúng ta nhìn thấy một cái tổn thương ở thành ruột. Le ganglion qui va avec. Xa hơn chúng ta nhìn thấy một cái hạch mạc treo. Et quand on regarde bien, et puis on va retrouver 7 autres petites lésions. Và kiểm tra toàn bộ các vị trí khác của vùng thì chúng ta có thể thấy là có 7 tổn thương ở thành ruột giống thuốc mạch. À ce moment-là, qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on peut faire et qu'est-ce qu'on doit dire? Chúng ta sẽ làm gì? Làm cái gì để chẩn đoán? Est-ce qu'on peut opérer ce patient ou pas? Chúng ta có thể phẫu thuật bệnh nhân này hay không? Non. Eh bien, ça va dépendre. Ouais. Ça va dépendre surtout de ça. Parce que il faut regarder ça, et il faut regarder sur toutes les petites lésions correspondent au même territoire. Nó phụ thuộc vào cái tổn thương hạch, ví dụ như là vùng vị trí cái vùng hạch mà gây co kéo tổn thương cái mạch dưới mạc treo. Ví dụ như ở đây là cái hạch nằm dọc cái động mạch chậm. Vous voyez que ici, ce ganglion et finalement permet de conserver tous ces vaisseaux ici.
chúng ta sẽ nhìn thấy cái phần còn lại ngoài cái màu đỏ đấy là cái tổn thương không chạm đến các Il mạch này. existe une belle artère colique ici, au-dessus. Và cái động mạch đại tràng ngang cũng thấy tốt, không bị chạm đến. Et qu'il existe également une belle artère en dessous. Và cái động mạch phía dưới cũng bình thường. Et que finalement, il était possible de l'opérer en enlevant 80 cm d'intestin grêle. Và tổn thương khu trú cuống mạch liên quan đến tổn thương ở cái hồi manh tràng. Họ chỉ cắt được cái hồi tràng này 30 cm, 80 cm. Vị trí tương ứng với cùng hạch mà tổn thương cái mạch máu thì tổn thương cái hồi tràng. Et vous voyez donc l'importance de véritablement regarder les vaisseaux. Ce cas-là, c'est 7 lésions. Il y avait 8 lésions, la grosse et 7 petites. Nghĩa là 7 cái tổn thương, Toutes dans le même territoire finalement. 7 cái tổn thương đấy nhưng mà nằm chỉ ở cái hồi tràng thôi. Đấy. Và thì chúng ta có thể cắt bỏ khu trú cái đoạn hồi tràng, cái rễ mặt treo có hạch có kèo. On va retrouver nos gistes également au niveau de l'intestin grêle, avec toujours cet aspect ici pouvant se développer vers l'extérieur. Chúng ta nói đến zit ở ruột non. Zit ruột non đây là ngành cái zit lớn ở ruột non phát triển ra bên ngoài. Les gistes, c'est un peu comme les lymphomes, c'est plutôt mou comme consistance. Zit giống như lymphome làm cái tổn thương tổ chức mềm. Donc ce n'est pas révélé par une sténose ou une occlusion en général. Và nó không mềm nên không cứng nên là không gây hẹp lòng. Ça va être révélé soit par des saignements, soit une découverte fortuite. Phát hiện được nhờ do cái chảy máu xuất huyết tiêu hóa hoặc là phát hiện tình cờ. Un aspect qu'on peut retrouver aussi assez proche des lymphomes, c'est vous voyez un épaississement assez important et un aspect un peu cavitaire à l'intérieur qui peut communiquer avec la lumière comme un anévrisme. Cái hình ảnh lymphome ruột non gợi ý đến là cái tổn thương u thì lớn nhưng mà cái lòng nó rộng giống như là một cái túi phình, cái lòng nó phình ra. Dans ce cas-là, vous voyez, c'est une grosse lésion, mais qui est plutôt globalement hypervasculaire par rapport à la paroi, ce que l'on ne retrouve pas dans un lymphome. C'est pas un lymphome, ici c'est une giste. Khác với lymphome, lymphome khác với zit là gì? Trong trường hợp mà lymphome thì nghèo mạch, còn zit thì cũng hình ảnh như thế nhưng mà zit thì nó chút mạnh hơn. Donc quand vous avez un aspect comme ça, comme un anévrisme tumoral, lorsque vous hésitez entre giste ou lymphome, regardez la vascularisation. Si c'est hypovasculaire, c'est plutôt lymphome. Si c'est hypervasculaire, c'est plutôt giste. Et regardez par exemple sur cette lésion-là, un gros pédicule vasculaire qui alimentait cette lésion. Un lymphome ne recrute pas de vaisseaux comme ça. Với hình ảnh một cái dạng phình ống tiêu hóa như thế này thì chúng ta sẽ đặt ra chẩn đoán u lymphome hay là zit. Về khác zit với lymphome thì là zit thì là rộng mạch, còn lymphome thì nghèo mạch. Chúng ta nhìn thấy cái cuống mạch mà nó huy động đến cái vùng u mà nhiều như thế kia thì là zit, còn trong trường hợp lymphome thì không có nhiều một cuống mạch luôn. Voilà les lymphomes du grêle, principalement de type B au niveau de l'iléon, et plutôt de forme T lorsque l'on est associé à la maladie cœliaque ou bien au niveau du jéjunum. Chúng ta nói về lymphome ruột non, chủ yếu là lymphome tế bào B.
thường khu trú ở hậu tràng. Còn lymphoma tế bào T thì thường phối hợp với cái bệnh lý ruột khác như là bệnh lý celiac hoặc là ở tá tràng. Qu'est-ce qui va nous permettre d'évoquer ce diagnostic peut-être? Regardez l'épaississement de la paroi ici. Pourquoi cela ne ressemble pas à un adénocarcinome? Với hình ảnh của một hồi tràng như này, hồi tràng thành dày hồi tràng này, nó không Ou même ici. không giống như là một cái ung thư biểu mô ruột. Si vous tombez sur une lésion comme ça, pourquoi vous pouvez vous dire, tiens, c'est peut-être un lymphome et pas un adénocarcinome? Parce que vous savez. Pensez à la même chose que pour l'estomac finalement. Làm thế nào để đối với hình ảnh nào để phân biệt giữa lymphoma với cả ung thư biểu mô ruột? Nó giống như ông tôi gợi ý là phân lymphoma với cả cái của dạ dày. Đối tượng nào nhỉ? Voilà, pas de sténose, vous voyez, vous n'avez pas de dilatation au-dessus, vous voyez même la lumière ici, alors que vous avez un très gros épaississement. Là aussi, vous voyez l'épaississement ici, pas de dilatation au-dessus. C'est un bon signe. Dấu hiệu quan trọng nhất là có hẹp lòng dày thành kèm theo hẹp lòng. Un autre aspect aussi assez caractéristique, un peu comme la giste que je vous ai montré tout à l'heure, c'est un aspect ectasique, dilaté, avec comme une cavité à l'intérieur. Cái cảnh GIST, chúng ta nhìn thấy GIST khối phát triển đôi ra bên ngoài và tạo cái hang rộng trong lòng. Chúng ta giống như cái hình phình ruột ấy. Quand on tombe sur une grosse masse comme ça, pardon, hypodense ici, après, on va évoquer quoi? Adénocarcinome, pourquoi pas, mais vous voyez que c'est pas sténosant, c'est très large. Lymphome, éventuellement giste. Mais il faut savoir que lorsque vous avez des tumeurs qui sont peu différenciées, elles peuvent prendre n'importe quel aspect. Đôi khi cái chẩn đoán phân biệt chúng ta cũng không rõ ràng đâu là GIST, đâu là lymphoma hay là thậm chí là biểu mô carcinome. Mais il faut toujours penser par ordre de fréquence et d'aspect les plus caractéristiques. Et enfin, pensez toujours, lorsque votre patient présente un cancer par ailleurs, que vous pouvez avoir des métastases également au niveau de l'intestin grêle. Et l'on retrouve toujours ces lésions, notamment les mélanomes, qui peuvent aller n'importe où. Cô cũng đề cập đến cái tổn thương di căn và ruột non. Thông thường là nguồn gốc di căn là u hắc tố da và u phổi. Sachez qu'en général, ils vont rarement révéler la maladie, mais plutôt arriver à un stade tardif. Mặc dù hiếm gặp, nhưng mà khi phát hiện thì thường là giai đoạn muộn. Quels sont les points clés? L'adénocarcinome, lésion sténosante, souvent révélée à un stade important avec une invasion périphérique. Kết luận đối với ung thư biểu mô thì thường xâm lấn vào các tạng lân cận. Les tumeurs endocrines au niveau d'intestin grêle, souvent révélées par le ganglion, et on va rechercher une petite lésion hypervasculaire en regard. Với u thần kinh nội tiết thì chúng ta thường có cái hạch mặt treo co kéo liên quan đến cái tưới máu. Les gistes donnent peu d'adénopathie tumorale, vont donner plutôt éventuellement des métastases hépatiques ou au niveau du péritoine, et elles vont se présenter soit sous la forme d'un nodule qui peut être discrètement hypervasculaire, soit sous la forme de masse et notamment de forme ectasique. Đó là GIST thì có rất nhiều dạng, có thể xâm lấn u trú này, có thể di căn này, kích thước thì nhỏ là chỉ chúng ta có
tăng nhóm thuốc này, thuốc dạng lớn rồi là dạng than, là dạng giảm phình, nó rất là biến đổi tùy theo cái kích thước. Et pour le lymphome, plutôt des lésions hypovasculaires, non sténosantes. Il faudra savoir si c'est une lésion primitive du tube digestif ou s'il s'intègre dans une maladie plus diffuse. Lymphome thì chúng ta cái đặc trưng là cái nhóm thuốc kém, và chuẩn đoán có hai thể nguyên phát tại ruột hay là ngoài ruột, hay là thể toàn thân. Est-ce que vous avez des questions sur ce sujet? Có câu hỏi thì chắc là cũng đau đầu. Ông nói nhanh quá, nói như là chuyên gia, các bạn là chuyên gia về tiêu hóa, giảng thêm thôi. Không thời gian nói vậy.